Xin chào các bạn. Tiếp tục với cái chủ đề làm phim 2D bằng Camtasia. Thì trong cái video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm cho một chiếc máy bay bay lên bầu trời. Xin mời các bạn xem hình ảnh video demo để biết được cái nội dung mà mình sắp trình bày và cái điều gì mà bạn có thể làm được sau khi xem video này các bạn nhé. Như các bạn thấy là mình vừa làm cho một chiếc máy bay nó có thể bay lên bầu trời. Thì máy bay đó chỉ là những cái hình ảnh như thế này, mình đưa thêm cái hiệu ứng chuyển động vào thì các bạn thấy là chúng ta có thể tạo ra được một cái hình ảnh chuyển động rất là bắt mắt. Và bây giờ thì xin mời các bạn cùng thực hiện với mình từng cái bước một. Để làm được cái hình ảnh máy bay chuyển động thì đầu tiên chúng ta cần những cái nguyên liệu. Thứ nhất, một cái hình ảnh nền. Các bạn có thể chọn cái hình ảnh về bầu trời chẳng hạn, một hình ảnh về bầu trời, hoặc là hình ảnh bất kỳ mà các bạn muốn làm khung nền cho cái video. Ở đây mình sẽ chọn cái hình này, đây hình này nhé, và mình sẽ kéo cho nó rộng ra như thế này, rộng ra. Và mình muốn lấy cái hình ảnh này nha, mình muốn lấy hình ảnh này, do đó mình sẽ kéo rộng ra. Bước thứ hai nữa là các bạn sẽ cần một cái hình ảnh về máy bay. Thì những cái hình ảnh này thì các bạn hoàn toàn có thể lên Google để mà search được. Mình sẽ ví dụ cho các bạn. Các bạn sẽ dùng cái từ khóa là máy bay và PNG. Và chúng ta sẽ chọn qua mục là hình ảnh. Thì các bạn thấy ở đây có rất nhiều cái hình ảnh máy bay khác nhau. Các bạn có thể chọn một trong những cái hình ảnh này về. Và đặc biệt là các bạn có thể nên chọn những cái hình mà nó không có nền như thế này. Thì khi mà đưa vào Camtasia thì các bạn không phải mất thời gian để tắp nền nữa. Đây. Thì cái hình mà mình chọn là cái hình đây. Đây là một cái hình máy bay của hãng Airbus. Rồi sau khi mà các bạn đã lưu hình ảnh về rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu. Đầu tiên là các bạn sẽ đưa cái hình ảnh nền vào. Sau đó thì chúng ta sẽ đưa cái hình máy bay vào. Thì hiện nay thì máy bay đang theo cái chiều này nha, theo chiều này. Mình sẽ kéo nhỏ hình lại một chút như thế này. Bây giờ thì mình sẽ làm cho máy bay bay từ cái đoạn này và lên tới cái góc trên này. Nếu các bạn có hình một cái đường băng thì các bạn cũng có thể đưa cái máy bay này chuyển động từ cái đường băng để có thể là bay lên bầu trời được. Ở đây thì mình chưa tìm được cái hình đó, do đó mình tạm thời dùng cái tấm hình này nhé. Sau khi chúng ta đã chuẩn bị hai cái thành phần, đó là hình nền và cái hình máy bay này, thì qua bước thứ hai là chúng ta sẽ đưa cái hiệu ứng vào. Thì đầu tiên các bạn sẽ chọn vào cái hình máy bay và chúng ta sẽ chuyển sang cái thẻ là Animation. Và trong cái thẻ tab Animation này thì các bạn nhấp vào cái tab là Animation. Và chúng ta sẽ dùng cái hiệu ứng có tên gọi là Custom. Các bạn sẽ nhấp phải và đưa cái hiệu ứng này vào. Sau khi đưa hiệu ứng này vào rồi thì chúng ta sẽ di chuyển hình máy bay từ cái vị trí này lên cái vị trí mà chúng ta mong muốn. Ở đây thì mình sẽ làm cho máy bay bay từ dưới lên trên như thế này. Và mình sẽ đặt cái máy bay ở đây. Tuy nhiên với máy bay khởi động từ cái đường băng thì nó sẽ có quỹ đạo theo cái đường hình cong như thế này. Do đó mà khi lên tới cái địa điểm này thì máy bay nó phải nghiêng ở một cái góc độ nào đó. Do đó mà các bạn sẽ làm tiếp cái bước thứ ba là các bạn sẽ chỉnh lại cái độ nghiêng của máy bay bằng cách là các bạn sẽ nhập thông số ở đây. Ví dụ mình sẽ nhập cái thông số là 35 thì các bạn thấy là máy bay nó bị trút xuống. Do đó mà các bạn trước chữ 35 này thì các bạn đánh thêm dấu âm nữa là âm 35 thì chúng ta thấy là máy bay nó sẽ trút ngược lên. Đó, thì máy bay nó sẽ trút ngược như thế này. Sau khi đã điều chỉnh được cái hướng của máy bay rồi thì bước cuối cùng chúng ta làm là kéo cái thời gian tại cái chấm tròn mà chúng ta đang thấy đây. Chúng ta sẽ kéo nó ra, kéo ra dài ra nha, dài ra đây, mình sẽ kéo nó ra. Đó. Và các bạn thấy là cái chuyển động này nó đang có thời gian là 16 giây. Thì các bạn muốn máy bay nó bay nhanh hoặc bay chậm thì chúng ta sẽ kéo cái hình mũi tên như thế này. Đây mình sẽ để cái máy bay nó bay trong thời gian là 6 giây. Cái đó mình sẽ để ở cái thời điểm là 6 giây. Bây giờ thì chúng ta xem lại cái demo
Thì ở đây các bạn thấy là máy bay thì nó bay lên và nó thiếu đi mất một cái giai đoạn, chính là giai đoạn chạy đường băng. Nếu các bạn cần cái giai đoạn chạy đường băng nữa thì chúng ta sẽ làm như sau. Về cơ bản thì chúng ta đã hoàn thành xong rồi nhé. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm máy bay nó bay một đoạn trước khi nó cất cánh lên. Thì bây giờ mình sẽ xóa cái hiệu ứng này đi, mình sẽ bắt đầu làm lại. Thì đầu tiên các bạn sẽ chọn dòng máy bay và chúng ta vào cái thẻ là Animation, vào cái thẻ tab là Animation và đưa cái hiệu ứng custom xuống. Cái bước thứ hai nữa là các bạn sẽ đưa máy bay từ cái điểm đầu di chuyển một đoạn. Sau đó thì chúng ta sẽ kéo cái thinh thời gian này ra. Mình sẽ cho nó chạy trong vòng 1 giây rưỡi nha, các bạn xem nha. Rồi sau cái thời điểm này rồi thì mình sẽ cho máy bay nó cất cánh lên. Thì chúng ta sẽ tiếp tục đưa cái hiệu ứng custom xuống và các bạn sẽ di chuyển cái máy bay từ cái địa điểm này sang cái địa điểm lên trên như thế này. Rồi mà sau đó thì chúng ta sẽ điều chỉnh lại cái độ nghiêng của nó âm 35 độ và kéo cái thanh thời gian dài ra. Và mình sẽ cho nó bay lên trong khoảng thời gian là 3 giây. Rồi bây giờ xin mời các bạn xem lại.